Đây là cái máy cắt cỏ các bạn. Khánh Nguyễn mới mua có năm rồi, đúng tháng 4 luôn. Mà bây giờ tự nhiên đề nó không có nổ các bạn. Đề nó không có nổ. Thường thường mình đề thì mình bóp cái này, rồi mình nhấn cái này vô thì nó nổ. Mà giờ bóp nó cũng không nổ luôn. Pin thì là mình check thì pin nó mới, mà không biết nó bị cái gì. Có anh chị và các bạn nào biết thì chỉ giùm Khánh Nguyễn nha. Sáng người bạn chỉ là lật phía dưới lên, liên up này kia, rồi mình cũng liên up luôn rồi, mà đề nó cũng không có nổ. Mới mua được có 1 năm mà. Thì cái này là cái máy mình mua thì nó có 2 cục pin, có loại có 1 cục, mình mua lại 2 cục. Lỡ mà có hết điện thì hết pin thì mình thay cục pin khác. Mà giờ coi như là đề hết nổ rồi.